Anh ra đây, ra đây, ra đây. Em vừa trốn ba mẹ, lên đây nè, đi chơi đi, đi chơi với em đi. Em về đi, ba mẹ em nói đúng, mình không hợp với nhau đâu. Thôi đi chơi với em đi mà. Em đi đi, anh chỉ là một thằng thợ sửa xe, không xứng với em đâu.